Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng hahalolo.com, được xem là mạng xã hội du lịch đầu tiên của người Việt và dành cho người Việt. Với những gì đã và đang làm được, hahalolo.com được kỳ vọng sẽ chinh phục được vị trí số 1 tại Việt Nam, đủ tiềm lực để cạnh tranh với các ông lớn trên thế giới. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Một ngày thật đặc biệt của ngày 11 tháng 3 năm 2019, chúng tôi may mắn được hai thành viên tiếp đón rất vui vẻ và hài hòa trong cái nắng tinh khôi những ngày xuân đầu năm của vùng đất Sài Gòn năng động. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Trao đổi với hai thành viên trong đội ngũ phát triển hahalolo.com là anh Nguyễn Phương Linh, giám đốc sản phẩm, kiêm giám đốc mạng xã hội hahalolo, dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng.com và anh Trần Thanh Luân, giám đốc công nghệ hahalolo.com. Đây là hai gương mặt góp phần tạo nên nền móng vững chắc cho hahalolo hiện tại. Trên gương mặt đầy tự tin của mình, hai rất vui khi nói về hahalolo. Với xuất thân là dân công nghệ, luôn ấp ủ giấc mơ tạo nên sản phẩm công nghệ tiện ích cho người dùng mạng xã hội tại Việt Nam. Sau nhiều năm làm việc, hai anh đã tìm kiếm cho mình một startup phù hợp, cùng với nhà sáng lập hahalolo và một số anh em nữa. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Cả hai anh đều cho rằng khát vọng muốn tạo nên một mạng xã hội mang thương hiệu Việt luôn bùng cháy sẵn như máu trong huyết quản, nhưng để làm lớn cần nhiều hơn thế. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. hahalolo.com, mạng xã hội du lịch đầu tiên của Việt Nam. Hahalolo đã đưa bản thử nghiệm đến người dùng cuối năm 2018. Vậy mạng xã hội này đã nhận được phản hồi như thế nào từ phía người dùng thử? Anh Trần Thanh Luân đưa vào chạy thử nghiệm vào tháng 10 2018, hahalolo nhận được rất nhiều phản hồi từ phía người dùng thử trải nghiệm. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Tuy là một sản phẩm đang trong quá trình hoàn thiện, song với những gì đã và đang làm được, chúng tôi nhận được rất nhiều phản ứng tích cực từ phía người dùng. Với việc đưa ra bản thử nghiệm, tham khảo những nhận xét thiện chí từ phía người dùng, chúng tôi đã tiếp thu những lời khen chê và cố gắng hoàn thiện các tính năng, nâng cao chất lượng sản phẩm, mang đến người dùng một sản phẩm hoàn chỉnh nhất. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Mọi người hẳn rất quan tâm về việc hahalolo được hình thành như thế nào và mất khoảng thời gian bao lâu để biến ý tưởng thành hiện thực. Với tư cách là một trong những người phát triển và theo sát dự án, anh có thể chia sẻ về điều đó không? Anh Trần Thanh Luân. Bắt đầu từ những câu hỏi bình dị mà chúng ta vẫn tự đặt ra hàng ngày, như hôm nay đi đâu, ăn gì, mua gì, cảm thấy như thế nào, đã mang lại nguồn cảm hứng thúc đẩy chúng tôi làm sao phải tạo ra được một ứng dụng tiện ích giúp người dùng có thể trả lời được những câu hỏi đó. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Hahalolo không chỉ là đứa con tinh thần của chính nhà sáng lập mà nó cũng như linh hồn của toàn đội ngũ công ty. Trải qua một quá trình thai nghén và ấp ủ từ những năm 2014, chúng tôi đã trang bị khối dữ liệu, xây dựng nguồn nhân lực vững mạnh để bắt đầu phát triển hệ thống từ năm 2016. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Được biết trước đây Việt Nam cũng có rất nhiều mạng xã hội, vì sao hahalolo được xem là mạng xã hội Made Việt Nam đầu tiên? Anh Nguyễn Phương Linh. Trước đây đa số chỉ dừng ở mức cho người dùng tạo blog cá nhân, chứ chưa thực sự là mạng xã hội. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Các trang được xem là mạng xã hội lại tập trung cho đối tượng riêng biệt với những đặc trưng riêng bị bó hẹp, hay chỉ phục vụ riêng cho hệ sinh thái của họ. Với một số mạng xã hội được xem là đi đúng hướng thì lại không đủ sức phát triển lâu dài, hay không thành công vì một số lý do khác nhau. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Khắc phục được những hạn chế đó, hahalolo hiện đã có kế hoạch phát triển lâu dài về hệ sinh thái, đảm bảo nguồn lực tài chính cũng như định hướng mục tiêu cụ thể.
Hơn nữa, Ha Ha Lo Lo ra đời đúng thời điểm chính phủ có những quyết sách và khuyến khích về việc xây dựng một mạng xã hội MyVN Việt Nam làm hoàn thiện hệ sinh thái số quốc gia. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì vậy chúng tôi mạnh dạn xem rằng Ha Ha Lo Lo là mạng xã hội MyVN Việt Nam đúng nghĩa và đầu tiên. Anh Nguyễn Phương Linh, Giám đốc sản phẩm, kiêm Giám đốc mạng xã hội Ha Ha Lo Lo. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Còn Ha Ha Lo Lo là mạng xã hội nhưng tích hợp rất nhiều dịch vụ trong đó. Nguyên do nào để đội ngũ đi đến ý tưởng phát triển một mạng xã hội đặc biệt như vậy? Anh Trần Thanh Luân. Dựa trên những nhu cầu và trải nghiệm hàng ngày của chính bản thân tôi và những người bạn xung quanh cũng như nắm bắt được nhu cầu và xu thế của người dùng mạng xã hội trên thế giới. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Chúng tôi muốn tạo sự tiện lợi nhất có thể cho người dùng Ha Ha Lo Lo, đó là người dùng trải nghiệm được nhiều nhất các tiện ích trong khoảng thời gian nhanh nhất và quỹ thời gian ít nhất mà họ có. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Nó còn xuất phát từ mục tiêu mà chúng tôi hướng đến và nỗ lực đạt được là cung cấp dịch vụ trực tuyến nhanh nhất thế giới chỉ bằng một cú nhấp chuột hay một cú chạm vào màn hình, smartphone. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Như đã biết, các mạng xã hội như Facebook, YouTube rất phổ biến và có thể xem là được chuộng tại Việt Nam. Ha Ha Lo Lo đã có gì để có thể cạnh tranh với các ông lớn đó? Anh Nguyễn Phương Linh. Khác với các mạng xã hội khác, Ha Ha Lo Lo với định hướng là mạng xã hội chủ đạo hướng tới việc kết nối cộng đồng du lịch, sẽ cung cấp các tính năng tiện ích hỗ trợ cho người dùng chẳng hạn như tìm bạn bè cùng du lịch, lên kế hoạch và chia sẻ chuyến đi, gợi ý các địa điểm du lịch, tra cứu thông tin du lịch một cách trực quan, công nghệ 3D hay thực tế ảo. Chúng tôi cũng nỗ lực mang lại các tính năng, trải nghiệm tương đồng như các mạng xã hội phổ biến khác mà người dùng Việt Nam đang ưa chuộng. Cơ bản nhất là cho phép người dùng thoải mái kết bạn, xây dựng các mối quan hệ trên không gian ảo, chia sẻ nội dung, theo dõi bạn bè. Bên cạnh đó, Ha Ha Lo Lo là một mạng xã hội nhưng vượt ra các chức năng cơ bản của mạng xã hội đơn thuần. Nó còn tích hợp mô hình OTA, dịch vụ du lịch trực tuyến, tức là Ha Ha Lo Lo sẽ là mạng xã hội làm nhiệm vụ kết nối trung gian giữa người dùng là người có nhu cầu tiêu dùng dịch vụ du lịch với các nhà cung cấp dịch vụ du lịch và các hình thức thương mại điện tử. Nói chung, ở Ha Ha Lo Lo, bạn có thể làm, tìm và sử dụng tất cả dịch vụ. Điều khó khăn nhất là làm thế nào để thay đổi được thói quen sử dụng mạng xã hội của người Việt vì Facebook, YouTube là những cái tên đã quá quen thuộc với họ. Giọng đọc cung cấp bởi tập đoàn Viettel. Tuy nhiên, với niềm tự hào là mạng xã hội MyVN Việt Nam, chúng tôi tin rằng người dân sẽ sử dụng Ha Ha Lo Lo bằng sự tin tưởng và ủng hộ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Anh Trần Thanh Luân, Giám đốc công nghệ Ha Ha Lo Lo. Còn mục tiêu lớn nhất của Ha Ha Lo Lo là gì? Anh Nguyễn Phương Linh. Trước là trở thành mạng xã hội du lịch tích hợp tất cả các dịch vụ du lịch trực tuyến, OTA và thương mại điện tử đầu tiên trên thế giới. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Sau trở thành mạng xã hội toàn diện đa lĩnh vực với mong muốn trở thành ứng dụng phải có của mọi người dùng, cung cấp mọi nhu cầu trong đời sống cho người dùng và là mạng xã hội, ứng dụng đầu tiên của người Việt đủ sức cạnh tranh trên thị trường toàn cầu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Những dự định kế hoạch tiếp theo của Ha Ha Lo Lo là gì để có thể chinh phục vị thế dẫn đầu của một mạng xã hội mang thương hiệu Việt? Anh Trần Thanh Luân. Để chinh phục được vị thế dẫn đầu của một mạng xã hội mang thương hiệu Việt, Ha Ha Lo Lo sẽ không ngừng hoàn thiện hệ thống mạng xã hội cốt lõi, hoàn thiện các tính năng OTA, thương mại điện tử, không ngừng nghiên cứu và ứng dụng các công nghệ mới nhằm đảm bảo cung cấp đầy đủ các nhu cầu của người dùng một cách nhanh nhất. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếp tục xây dựng các kế hoạch, chiến lược dài hạn và bước đi thật vững chắc để khẳng định được vị thế của mình trên toàn cầu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Ha Ha Lo Lo, nơi kết tinh của sức trẻ, nhiệt huyết và tài năng. Dự kiến Ha Ha Lo Lo đưa phiên bản chính thức lên thị trường vào thời gian nào? Anh Nguyễn Phương Linh. Ngày 10 tháng 6 năm 2019, Ha Ha Lo Lo dự kiến sẽ đưa phiên bản chính thức vào thị trường. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Với phiên bản chính thức này, chúng tôi tin tưởng có thể đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người dùng Việt.
Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Bằng nỗ lực của chúng tôi và sự ủng hộ, đồng hành của người dùng Việt, Hahalala sẽ hoàn thành giấc mơ của triệu người Việt về một mạng xã hội của người Việt, vì người Việt. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn hai anh về những chia sẻ và chúc dự án mà đội ngũ công ty đang theo đuổi sẽ thành công trong tương lai. Ứng dụng hahalala.com, mạng xã hội du lịch đầu tiên tại Việt Nam. Hahalala với nhiều tính năng đặc biệt giúp người dùng dễ dàng kết nối, trò chuyện, chia sẻ trải nghiệm, tìm kiếm địa điểm du lịch, đặt tour, mua sắm. Hãy thử hình dung, bạn muốn tìm kiếm các địa danh du lịch để lên kế hoạch cho kỳ nghỉ sắp tới. Bạn muốn tìm một địa điểm lưu trú tại một địa phương bất kỳ, bạn muốn đặt tour du lịch cùng bạn bè và gia đình, bạn muốn mua sắm online nhanh chóng và tiện lợi. Những tình huống, những khó khăn hay những câu hỏi quen thuộc trong cuộc sống thường ngày sẽ được trợ thủ Hahalala. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng com giúp bạn vượt qua. Chỉ cần truy cập trang web hahalala.com hoặc tải app Hahalala. Com trực tiếp trên các kho ứng dụng iOS hoặc CH Play, tạo tài khoản, chọn những tùy chỉnh phù hợp và chờ đón những người bạn đúng tiêu chí lựa chọn để cùng trải nghiệm những phút giây tuyệt vời. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Với Hahalala, mọi nhu cầu hàng ngày của bạn đều được đáp ứng trọn vẹn. Chủ đề liên quan: Hahalala, hiện thực hóa giấc mơ mạng xã hội đầu tiên của người Việt. Hahalala. Com, mạng xã hội đầu tiên của người Việt. Tiện ích tích hợp, trải nghiệm tuyệt vời. Hỏi đáp nhanh về Hahalala, mạng xã hội đầu tiên của người Việt. HAHALOLO. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Việt theo. Com, nhân tố mới dành cho thế hệ người Việt đam mê trải nghiệm. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Việt theo.